Người thoát nạn vụ dùng cyanua giết vợ đoạt chồng kể lại giây phút chạm vào cái chết. Trước khi chị Nguyễn Thị Hát uống cốc trà sữa có chứa cyanua và tử vong, thì đã có 2 người khác trong viện đã uống 2 cốc trà sữa khác nhau, và một người định uống. Rất may các nạn nhân không uống 4 trên 6 cốc trà sữa có độc cyanua đó. Như những thông tin trước đó, lúc 8 giờ sáng này, ngày 31 tháng 12, trong khi cơ quan chức năng đang tiến hành khai quật và giám định tử thi của chị Nguyễn Thị Hát, 29 tuổi, trú tại phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình, người đã tử vong bất thường tại nơi làm việc vào ngày 3 tháng 12, để điều tra bổ sung vụ án dùng trà sữa có cyanua để đầu độc tình địch đang gây xôn xao dư luận Thái Bình và trong cả nước. Ở tại khoa nội 3 Bệnh viện Phổi Thái Bình, nơi chị Hát đang công tác, không khí buồn bã bao trùm trước cái chết oan uổng của nữ điều dưỡng. Được biết, ngoài chị Hát thì đã có 3 người chạm tay vào cái chết, nhưng đều may mắn thoát lại. Đó là mẹ con điều dưỡng viên Phạm Thị L và anh NVD, trưởng khoa nội 3 của Bệnh viện Phổi Thái Bình. Vẫn chưa hết bàng hoàng, chị Phạm Thị L cho biết chị chính là người tiếp nhận những túi quà mang chất độc cyanua do một nhân viên vận chuyển đến bệnh viện. Lúc đó vào khoảng 16 giờ ngày 2 tháng 12, khi có một nữ giới xách đến 2 túi quà, nói rằng gửi cho chị Đàm Thị Hải Yến đang làm ở khoa, nhưng chị Y thì không có ở khoa, nên người này đã nhờ tôi nhận thay. Và nhìn thấy 2 túi quà bên trong lại có phong bì, thì tôi nghĩ rằng có người quen của đồng nghiệp gửi nên đã nhận giúp. Chị L kể lại sự việc. Và sau cuộc điện thoại thông báo với chị Yến, chị L định mang 2 túi quà gồm có 6 cốc trà sữa và khoảng 3 kg cà quýt cất vào tủ lạnh trong phòng hành chính của khoa. Nhưng khi xách túi xách và quà, thấy vài bao quả quýt bị dập và nước trà sữa bị sóng sánh ra túi, chị liền mang đi rửa, sau đó thì mới cất vào tủ lạnh. Và nhớ lại thời điểm ra mặt với tử thần, chị L vẫn chưa hết rùng mình. Khoảng 17 giờ 30 phút cùng ngày 2 tháng 12, thì tôi đón con trai từ trường học về nơi làm việc là khoa nội 3. Và thấy con kêu khát nước, thì tôi liền sang tủ lấy 2 cốc trà sữa cho con và mình uống. Sau này mới biết trong 6 cốc trà sữa thì chỉ có duy nhất là 2 cốc không có độc. Và tôi mới biết rằng mẹ con tôi là người đã rất may mắn uống đúng vào 2 cốc duy nhất không có độc. Và cũng theo chị L, còn có một người khác may mắn đã thoát chết là anh D, trưởng của khoa nội. Thấy tôi lấy trà sữa uống thì anh D bảo tôi đưa cho anh 1 cốc. Rất may lúc đó thì có bệnh nhân nên anh D đã không kịp uống cốc trà sữa này. Và sau đó thì cũng do bận công việc nên anh ấy cũng quên luôn, nên đã may mắn thoát lại, chị L nhớ lại. Các điều dưỡng viên, y bác sĩ ở khoa nội 3 cho biết vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm sau, tức là ngày 3 tháng 12, sau buổi phụ giúp bác sĩ làm thủ thuật trở về khoa, thì chị Nguyễn Thị Hát lấy từ tủ lạnh ra 1 cốc trà sữa để uống. Và sau khi uống được vài ngụm thấy có mùi lạ, chị Hát liền chạy vào nhà vệ sinh để súc miệng, rồi ngã gục ngay tại đó. Thế vậy thì đồng nghiệp đã đưa chị Hát xuống phòng cấp cứu. Dù đã nhận được mọi sự nỗ lực hỗ trợ chuyên môn và cả kỹ thuật từ bệnh viện nơi chị Hát đang làm việc, Trung tâm cấp cứu 115, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình, nhưng chị Hát vẫn không qua khỏi và tử vong sau ít phút cấp cứu. Và do cái chết của chị Hát đến quá nhanh nên gia đình chị Nguyễn Thị Hát chỉ nghĩ rằng chị bị đột tử và không hề nghĩ đến việc chị bị tử vong do uống phải độc tố trong cốc trà sữa, nên đã từ chối giám định pháp y. Hồi tưởng lại toàn bộ sự việc, chị L bức xúc. Nếu xác định Lại Thị Kiều Trang đúng là hung thủ, tôi đề nghị pháp luật phải xử thật nghiêm khắc vì hành vi đầu độc là quá tàn độc và dã man. Nếu không may cả 6 cốc trà sữa đều được uống thì người chết không chỉ là 1 người mà ít nhất là 4 con người. Mối tình đầy tội lỗi. Bước đầu cơ quan điều tra xác định Lại Thị Kiều Trang có quan hệ tình cảm với anh rể của mình là PVQ, sinh năm 1989 ở huyện Kiến Sương, Thái Bình. Và theo một số thông tin, để che giấu mối tình tội lỗi với chính anh rể, thì Trang thường qua lại tỏ ra quan hệ thân thiết với gia đình của người tình. Trang thường xuyên chụp ảnh, đi chơi chung cùng với gia đình và thậm chí là rủ chị Y đi chơi riêng. Và sau một thời gian khi anh Quy đề nghị chấm dứt mối quan hệ, Trang muốn níu kéo nên đã nảy sinh ý định đầu độc vợ của người tình, và cũng chính là người chị họ của mình tên là DTI, 30 tuổi, cán bộ Bệnh viện Phổi tỉnh Thái Bình. Do trước đây Trang nhiều lần cùng với chị Y đi uống trà sữa nên biết chị Y thích uống trà sữa và cũng biết rõ loại trà sữa mà chị Y rất thích. Do đó khi lên kế hoạch, Trang đã mua đúng loại trà sữa mà chị Y thích. Ngày 2 tháng 12 thì Lại Thị Kiều Trang lên mạng đặt mua 2 lọ chất độc natri cyanua, một loại cực độc có thể giết người bằng vài giọt.
Tiếp đó thì đối tượng mua liền 6 cốc trà sữa, trong đó có loại trà sữa mà chị Y thích, rồi dùng bơm kim tiêm bơm chất độc cyanua. Tuy nhiên khi Trang bơm đến lọ thứ tư thì hết cyanua. Và tránh để chị Y nghi ngờ, Trang đã gửi kèm trà sữa là một túi đựng hoa quả là những quả quýt, một phong bì bên trong để có để 100.000 đồng, để mọi người nhầm tưởng đó là quà biếu của bệnh nhân để không ai nghi ngờ. Và một điều đáng nói là để tinh vi hơn thì Trang đã dùng sim giác để liên hệ và không thuê chuyển thẳng trà sữa đến bệnh viện Phổi Thái Bình, mà lại thuê chuyển đến bệnh viện An Đức cũng nằm trong thành phố Thái Bình. Và từ đây thì Trang tiếp tục dùng sim giác thuê người khác chuyển quà đến bệnh viện Phổi Thái Bình để tạo lộ trình rích rắc hòng che giấu hành vi trong trường hợp nếu bị phát hiện ra. Và do chị Y không có mặt ở bệnh viện nên đã nhờ đồng nghiệp nhận hàng và để tại phòng hành chính. Vào khoảng 10 giờ ngày 3 tháng 12 thì chị H lấy từ tủ lạnh một cốc trà sữa và để uống. Sau khi uống được một vài ngụm thì chị H chạy vào nhà vệ sinh rồi gục ngã. Thế vậy thì những người thân, bạn bè đã đưa chị H xuống phòng cấp cứu, nhưng đã quá muộn. Do quá trình đầu độc của Trang quá tinh vi nên gia đình chị H không một chút nghi ngờ, mà chỉ nghĩ rằng con em vợ mình bị đột tử và đã từ chối kết quả giám định pháp y. Tuy nhiên thì chính các y sĩ, bác sĩ đồng nghiệp của chị H ở bệnh viện phổi và đặc biệt là các y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình khi tham gia cấp cứu cho nạn nhân bằng những kinh nghiệm của mình đã đặt câu nghi ngờ và không loại trừ khả năng chị H bị tử vong là do bị ngộ độc. Và sau khi nhận được tin báo, công an thành phố Thái Bình đã khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ và tiến hành điều tra vụ việc. Qua đó thì công an thành phố Thái Bình nhận thấy có rất nhiều điểm nghi vấn xung quanh cái chết của chị H. Và từ những thông tin thu thập được thì trong ngày 26 tháng 12, công an thành phố Thái Bình đã triệu tập Lại Thị Kiều Trang lên trụ sở để làm việc. Và bước đầu qua đấu tranh khai thác thì Trang đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Và do tính chất phức tạp của vụ việc nên cơ quan cảnh sát điều tra công an Thái Bình đã chuyển hồ sơ vụ án lên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình để tiếp tục điều tra theo đúng quy định của pháp luật. Cung đường rích rắc của 6 cốc trà sữa nhằm che giấu hành tung của nữ nghi phạm đầu độc chị họ khiến người lạ tử vong. Được biết rằng để tránh chị Y nghi ngờ, Trang đã gửi kèm trà sữa là một túi đựng hoa quả, bên trong là những quả quýt, và một phong bì tiền bên trong có để 100.000 đồng để mọi người tưởng nhầm đó là quà biếu của bệnh nhân để cảm ơn. Sau đó thì Trang đã dùng sim giác gọi điện nhờ shipper chuyển qua rất lòng vòng để tránh bị phát hiện. Ngày 30 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Lại Thị Kiều Trang sinh năm 1994, trú tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình để điều tra về việc bỏ thuốc độc vào trà sữa nhằm giết chết chị họ vì yêu anh rể khiến một người lạ tử vong. Theo một số thông tin thì gia đình nạn nhân Nguyễn Thị H, 29 tuổi, trú tại phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình, công tác tại huyện Bệnh viện Phổi, tỉnh Thái Bình, và đại diện chính quyền địa phương cho biết đã nhận được thông báo từ cơ quan điều tra và công an tỉnh Thái Bình về việc sẽ tiến hành khai quật tử thi chị H vào 8 giờ sáng ngày 31 tháng 12 để làm rõ các nguyên nhân tử vong bất thường sau khi uống trà sữa tại nơi làm việc. Và theo một số thông tin thì bước đầu qua lời khai của nghi phạm thì mới thấy được kế hoạch tinh vi và tỉ mỉ của cô gái mới 25 tuổi này. Thường xuyên qua nhà chị họ để chơi và biết chị Y rất thích uống trà sữa nên đối tượng đã nảy sinh ý định cho độc vào trong cốc trà sữa và nghĩ đã làm. Lại Thị Kiều Trang lên mạng đặt mua 2 lọ chất độc natri cyanua, loại chất kịch độc có thể giết người bằng vài giọt. Ngày 2 tháng 12 thì Trang tiếp tục đặt mua 6 cốc trà sữa, trong đó có 3 loại cốc cacao, đều là loại mà trước đó Trang đã dẫn chị họ DTI đi uống. Sau đó thì dùng bơm kim tiêm bơm chất độc cyanua vào trong 4 cốc trà sữa. Và để tránh chị Y nghi ngờ, Trang đã gửi kèm trà sữa là một túi đựng hoa quả là những quả quýt khoảng 3 kg và một phong bì bên trong có để 100.000 đồng để mọi người nhầm tưởng đó là quà của bệnh nhân biếu để cảm ơn cán bộ bác sĩ. Rồi từ đây thì Trang tiếp tục dùng sim giác thuê người khác chuyển quà đến Bệnh viện Phổi Thái Bình để tạo lộ trình rích rắc hòng che giấu tung tích. Và tinh vi hơn, Trang đã dùng sim giác để liên hệ và không thuê chuyển thẳng trà sữa đến Bệnh viện Phổi Thái Bình mà lại chuyển đến Bệnh viện An Đức cũng nằm trong thành phố Thái Bình. Sau đó thì từ đây Trang tiếp tục dùng sim giác thuê người khác chuyển quà đến bệnh viện. Và bên cạnh đó cũng theo nguồn tin tức ở trên, do quá trình đầu độc của Trang quá tinh vi nên gia đình chị Nguyễn Thị H đã không chút nghi ngờ mà chỉ nghĩ rằng con em mình bị đột tử và từ chối pháp y.
Tuy nhiên thì chính các y bác sĩ đồng nghiệp của chị Hát ở bệnh viện phổi, và đặc biệt là các y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình, khi tham gia cấp cứu cho nạn nhân, bằng những kinh nghiệm của mình thì đã nghi ngờ, không loại trừ khả năng của chị Hát bị tử vong do bị ngộ độc. Và bên cạnh đó, cái chết bất thường của chị Hát cũng được cơ quan công an chú ý. Và theo một số nguồn tin cho biết, từ những nghi ngờ ban đầu trên thì cơ quan công an thành phố Thái Bình đã âm thầm vào cuộc điều tra. Và sau hơn 1 tháng thì vụ việc đã có những kết quả đủ để cơ quan này bắt tạm giam Lại Thị Kiều Trang. Và trong đó, manh mối phá án quan trọng nhất chính là những cốc trà sữa được Trang chuẩn bị kỹ càng để gửi đến bệnh viện phổi, nguồn tin này cho biết.